là đi xuống nè. Má ơi. Ngoài cổng không? Có tiếng đài, có tiếng nhạc luôn nha. Định luôn. What's up guys? Kumusta po kayo lahat? Ngayong araw pupunta kami sa Mayano, yung tinatawag nilang Baden Mountain guys. Bali pagoda siya guys, nasa itaas siya ng bundok. So ngayon ay ano na guys, alas 11 na ng umaga dito. Ngayon bumibili kami ng ticket dito guys. Bibili kami ng ticket para sasakay kami ng cable car papunta doon sa taas ng bundok. Hindi kasi pwede yung sasakyan doon guys eh. Tara, samahan nyo kami pupunta doon guys. Bali, ito siya guys, yung tinatawag nilang Baden Mountain. So ayan guys, dito bumibili kami ng ticket. Bali dito yung starting point. Yan. Tapos papunta dito. Tapos ayan, yung pinakatuktok. Yun yung pinakatuktok guys. Tapos pabalik na kami. So ayan guys, first time kong pumunta dito guys eh. Excited akong makita to guys. So bumibili kami ng ticket. Ito yung sasakyan namin guys. Bali rin, 2 oras din yung biyahe papunta doon guys. Kasama ko yung pamilya ko dito sa Vietnam guys. Ayun sila. Pamilya ko sa Vietnam guys. Mới lên đây này. Còn cái nhà chỗ đấy thì chưa có bán, nó trả có 14. 95% cái sân mình là tiền cỡ nào. So ayan guys, nandito na kami sa may Baden Mountain. Nagpark lang kami dito. So ayun yung cable car. Doon kami pupunta, sasakay kami ng cable car papunta sa taas guys. Sa tuktok doon. Ito na yung entrance guys. Papasok lang sa may cable car. Daming tao kasi holiday pa ngayon eh. Nagse-celebrate pa rin ng Lunar New Year. Galing nito guys oh, bumubuka-buka oh. Galing ng pagkakagawa. So ayun yung entrance. Daming tao. Ayun yung nakalagay oh, Baden Mountains. Sun World. Sun World, Baden Mountains. So ito na yung entrance guys, ang daming tao, malamang mahaba ang pila sa may cable car nito. Ito na yung entrance guys, nakabili na kami ng ticket kanina. Ibibigay namin yung ticket dito. Papasok. Gặp ví dụ cái anh trai giống luôn. Rất dễ sợ. Lên trước. Marami rin palang mga kainan dito sa loob guys oh. Bali yung pinaka-entrance niya guys. So ayun na yung entrance guys, papunta sa may cable car doon. Ito na guys, aakyat na kami sa taas. Ganda dito sa loob, sa may entrance. Aakyat na kami sa taas guys.
Ayan guys, sumakay kami ng escalator papunta dito sa taas. Ayun no, cable car to Pagoda. Ayun. Sabi kasi mataas to guys, di pwede yung sasakyan mag-cable car kami. Cable car station up to Pagoda. So ito na yung cable car guys, ang dami. Solid. How many? So ayan, nandito na kami sa loob ng cable car. Chụp hình cà phê, hiện tại đâu? Chụp hình đi. Trời đi à? Trời đi à? Ayan guys, packet na kami. Đấy, bắt đầu phóng. Phóng xuống máy bay. Ok. Ok. Trời ơi cái mùi thiệt sự luôn. Sao tự nhiên lại thấy lưng lưng say sóng là sao ta? Đi du lịch nước và đen. Leo đi du lịch đây. Không được đi nha, tháng 5 vào đây chị cho đi nha. Con chào bố. Bố chào con yêu. Con chào bố. Chào cả nhà. Náo à? So saan yun? Nandito kami ngayon sa loob ng cable car guys. Ăn cơm mà mẹ ơi. Yan, Mẹ kita mo yung chúc mừng năm mới. yung sa baba oh. Ông mà có biết con cứ ăn không mà. Ganda pala dito Các sa con taas. đang đi chơi nha. Medyo mabilis pag pababa. Ayun na, meron din na doon. Parang nakakabingi din pala dito guys. Nabibingi rin ako. Đây mình có cắp treo. Nabibingi rin yung pandinig ko guys. Pataas kasi. Cái này cái cáp này quá trời người, cáp nhà mình 5 người. Có cáp có 4 người, 3 người. Cáp thì 7 8 người. Tính theo đồ vé. Đấy tính theo đồng vé một gia đình đấy, nhà đây 6 7 người luôn. First stop here. Yeah, Pagoda. First stop. Tôi thích lắm. Kala mo guys, mabagal lang cable car pero mabilis pala oh, ang bilis. Wow. So andito na kami sa may first stop guys. Cái đây là họ đi xuống mình đi lên. So ayan guys, ito na yung first stop namin. So ito yung first stop namin. Ayan guys, nakalagay Hang Pagoda, Pagoda. So ito muna yung first stop namin guys. Maglibot-libot muna kami dito. Tingnan namin kung ano pwede makikita dito sa may first stop. Em. Meron din papunta sa baba, tapos dito rin sa taas guys. Ayun no. So dito kami sa taas ngayon pupunta. Ito na yung first stop namin guys. Pagoda, first stop. Medyo nakakapagod din umakyat guys kasi pataas eh. Nakakahingal din.
So ito na yung unang stop namin guys. Marami na nagdadasal guys dito. So ako hindi naman ako freedom. So hindi ko alam paano magdasal dito. Bali yan yung ano, pinaka-guard nila guys. Mình 2 giờ tới 10 giờ nó lên lắm. Ganda ng pagkakagawa ng mga bato na to. Ang lalaking mga bato. Hindi ko alam paano ginawa itong mga bato na to. Ganda ng mga bato. Ano kaya meron dito sa loob na to? Pasok ako sa loob na to guys. Ano kaya meron dito? Para siyang kuweba. Medyo malamig dito sa loob. Bali, akit pa kami doon guys sa pinakataas na yun. Yun yung pinaka last stop namin. Taas. Akit pa kami doon guys. So ngayon guys, papunta na kami sa may second stop. Tapos na kami dito sa may first stop guys. Medyo mainit na. Sasakay na kami ulit ng cable car guys. Papunta sa may second stop. Ang taas guys, oh, tingnan nyo. Sobrang taas. Dami mga pananim doon sa baba. So ito na yung second stop namin guys. Daming tao, tsaka medyo mainit na. Akyat tayo dito guys. Ano kaya pwede makita dito sa taas? Meron daw mga ano dito, monkey guys, unggoy oh. Ayan oh. Please don't touch the monkeys. Tignan natin yung mga monkeys dito guys, mga unggoy. Nasaan kaya sila banda? Nakapagod umakyat guys. Wala yata yung mga unggoy guys. Hindi lumalabas ngayon ah. Napakatarik guys. Pagod umakyat. Ngayon pwede ka rin magpahinga dito. May pahingaan. Napakataas guys, napagod ako. Napakataas niya. Sa ngayon wala yung mga unggoy guys. Nagpapahinga siguro, wala sila. Wala sila ngayon eh. Papahinga siguro sila.
Ganda nito guys, oh. Tapos dito sa side, ang ganda rin ng view. Puro palayan guys. Ganda ng view dito. Nakapagod nga lang, sobrang taas. Pupunta na kami sa pangatlong stop guys. Ayan, ito na yung sasakay kami ng cable car. Papunta sa pangatlong stop guys. Ayan, no. Ganda ng mga bato na to. Bundok kasi to eh. Ganda ng pagkakahulma ng mga bato dito guys. Ayan, nagpapahinga na ibang tao. Napagod din. Napakataas kasi dito guys. Tapos medyo mainit na. Kailangan mo talaga magpahinga kasi sobrang taas. Nakakapagod maglakad guys. Tapos tanaw mo na dito yung dagat, oh. May dagat na doon guys. Yun guys, oh. Tanaw mo na yung dagat. Ganda ng view, no? Ayun yung dinaanan namin kanina, oh. Kaya paket namin ng cable car guys. Nandito namin sa escalator ngayon. Napakataas guys. Set na naman. Đấy, cái đường đấy lúc nãy là mình đi lên đấy. Rồi 5 người của mình luôn. Rung rinh nữa rồi. Có 200-300 ngàn một cái dịch vụ không thì giá hạ thôi, giá hạ mua này đi cho cho đỡ tức. Qua luôn. Con nó lên rồi. Trời ơi, như còn hơn máy bay. How did they make this one? Yeah. So hard to make. Mà biết là sổ hơi. Má, mình cứ tưởng tượng nó leo lên, đạp thắng, đạp ga chứ đạp ga mà ga lên không nổi. Tao vào số 1 tao tăng mét cao mà sao nó lùi. Sao nó cứ chạy. Thấy có áp suất rồi đó. Lỗ tai có áp suất. Nhìn là dốc, đúng là dốc cái này dốc hơn 45 độ luôn. Napakataas. Dốc cái này. Cái này dốc có 15 độ thế hả Thu? Cái này mà cậu nghĩ có 15 hả? Có 15 hả? Dám đâu, cái này dám 45 đó. Không, 45 này đâu dốc à?
15. Đúng rồi, cái này về trên 45. Này 45. 90 là thẳng đứng, mà cái 90 này là thẳng đứng, đếm 45. cái này là 45 rồi. 45. It's so high. 90 là 45 rồi. Đây này, nhìn đây xuống này. Thôi Nhìn đây này. thôi Thôi mà. Thôi mà. Không sợ độ cao mà. Trời má ơi, nhìn lên tưởng tượng không nổi luôn. Nhìn xuống này, giờ đúng là thâm trầm từ trên đây mà phải ngó ra đây. Ayan po yung pinaka-top view guys. Pinaka-top view na to, napakataas. Lỗ tai thấy có đèn rồi đó. Punta na kami sa last stop, yung third stop guys. Đấy đang lên trên đó nó Đang lên. Được chưa? Ổng đi lên, lát hồi chắc mình cũng đi từ đường đấy đi xuống. Đi thẳng lên. The car cannot go up here, no? Of course. How can they go? Má mà biết là trời ơi, nào nhìn cái núi à. Má ơi, cái núi nó thẳng đứng luôn má. Mà nhìn lên trên này. Nhìn lên trên chóng mặt hơn nhìn xuống dưới. Đúng vậy. Má ơi. Sợ đây. Trời ơi, coi người ta đi bộ kìa. Má người madam they are walking. Where? Okay, almost. Yeah. Madam, the pagoda statue. Được chưa? Có đẹp con. Phật Di Lặc hết à? Đang Di Lặc. Đang Di Lặc này, Đang Di Lặc. Trời ông nội tôi ơi. Đúng là ù tai. Ù tai thật. We can go there later, no? There's a fountain there. Yeah. No? Maybe in the night more good, no? Má That's ơi, scary. sao nó đục rễ rồi sao mang lên được hay ta? They throw a lot of garbage. Mày chào tao thì tao chào mày, tao không biết mày chào ai thôi. Trời đất, quỷ thần nhân. Cái nhà làm cái nhà đã luôn. Thôi đi, được rồi đó. Sao ông Thắng? Từ từ, tới đây rồi đó hả? So guys, palabas na kami. Kami sa may third stop. Ganda dito sa loob guys. Para rin nasa hotel. Mga facility nila dito malinis. Tsaka yung mga staff nila napaka ano nila, napaka tawag dito, talagang ano, todo assist sila sa mga guests. So ito na guys, ito na bubulaga sa inyo. Wow, ang ganda. Ganda dito guys, oh. Ito sa may loob. So ito na guys, yung pinaka main attraction dito. So ito na guys, ang pinaka main attraction dito. Sobrang ganda. Tignan nyo naman guys, sobrang ganda oh. Tignan nyo guys oh. Ang daming tao dito ngayon guys, sobrang ganda.
Ngayon naman guys, pupunta kami sa kabila, yung Sambuda dito sa baba. Maganda rin dito. Ganda ng tubig, oh. Ang patak ng tubig. Sounds good, no? Dito pala yung daan pababa, guys. So ayan, papasok kami dito, bababa kami doon. Dito na lang, may escalator. Masyado mataas yun, guys. Dito hindi ka masyado pagod, dadaan kami ng escalator. Nasa loob kami ng ano, guys, nasa loob kami ng Buddha. Loob, bali ito yung pinaka-loob ng Buddha, guys. Pababa kami sa labas, ay lalabas kami. Bali ito yung pinaka-loob niya. Ganda sa loob. Talagang ano, yung gumawa nito, ano, pinaghirapan ito, guys. Ang ganda. So eto na, guys, makikita na natin yung ano, yung Buddha dito. Palabas na kami. Daming tao dito. Mẹ mua một cái iCloud có 200 mà. Ở kia đó cô bắt đi. Bây giờ đi về quê thì có. Đi vào quanh đi về quê thì có. Hả? Đây cáp chứ. Ang ganda dito, guys, oh.
So ngayon guys, pababa na kami. Natapos na namin lahat ng mga pasyalan dito. So bababa na kami guys. So ayan guys, pababa na kami. Babalik na kami dun sa kung saan yung car park guys. So ayan, nag-enjoy kami guys. Ang ganda dito sa taas. Sana nag-enjoy din guys sa panonood ng aking video guys. So scary. Giờ là đi xuống nè. Má ơi. Quéo càng. So scary. Không sợ tiếp không? Đi lên đây sao? Sợ tiếp không? Rồi má ơi nhìn kìa. Ôi trời ơi luôn. So scary when going down. That's what you were there, no? Can take it. No, I don't like. I feel scared. Lục bùng lỗ tai đó. So high. Yeah. You see? Cloud. Lên xuống. Cái đường bên kia là từ chùa Bà. Nãy mình lên á, nãy mình lên. Còn cái đường đó kéo thẳng xuống ga luôn. Ra ngoài cổng không? Có tiếng đài, có tiếng nhạc luôn nha. Nó cho nhạc luôn. Tâm thiền định luôn. Không được nóng mở cửa. Đường này nắng quá. Nóng thì gọi là rơi tự do luôn. Trời ơi. Mình mở đi. Nhìn nó sợ vì trời. Đây là đầu tiên cậu biết đi này luôn hả? Cậu đi lần này không biết bao nhiêu lần. Không, đi chùa Bà Đen á. Chùa Bà Đen thì đi lần đầu tiên. Đi lần đầu tiên. Mấy đường luôn kìa, nó. Đường kia nhiều hết. 3 là thành 6. 8 đường hoạt động hết công suất là bao nhiêu tiền trời. Má ơi. Sao tự nhiên nó lắc lắc rồi. Những lần tao sợ như này. Gió. Tôi kịp tắt ra. Nổi như đây người trời. Ông cũng không thể đua được nữa. Đấy. Nó phanh cái nó phanh game chứ. Ayun guys, nakababa na kami. Medyo nakakaba yung pagbaba kasi masyadong matarik eh. Pero ayun, nakababa na kami guys. Pupunta na kami sa may kotse namin doon sa may parking lot. Kung nagustuhan nyo pala tong video na to guys, please like, subscribe, hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video. At mag-comment na rin kayo sa may comment section down below guys, kasi gusto ko marinig ang mga comment nyo. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at kita-kits po tayo sa next video.